Đà Lạt City is located in the central highlands of Vietnam. Also known as the City of Eternal Spring, the City of Romance, the City of Thousands of Flowers. Đà Lạt attracts tourists with its unique cuisine, which features local ingredients including flowers, fruits, and vegetables. Hello and welcome to Fine Cuisine. My name is Thùy and I'm your host for this show in Đà Lạt. Đà Lạt is the capital of Lâm Đồng province in Vietnam and is famous for its beautiful sceneries with all year round cool temperature. But another thing that not many people know about Đà Lạt is its special cuisine made from local flowers, fruits and vegetables. So let's join me to find out more. There are many different kinds of flowers in Đà Lạt. However, artichoke is considered the trademark flower of the city. The artichoke is a perennial plant native to the Mediterranean region. Artichokes were grown by the ancient Greeks and Romans. Artichokes were first planted in Italy and gradually introduced to France in the 16th century, and then spread further afield. Artichokes were brought to Vietnam by the French in the early 20th century. They were planted in Sapa, Tam Đảo, but flourished in Đà Lạt. Due to its ideal climate and soil conditions, the area produces the best quality artichokes in Vietnam. Today, I came to this artichoke garden with Chef Hương from Anna Mandara Resort. Một cây artiso như thế này thì trồng bao lâu thì mình thu hoạch được ạ? Thời gian mà trồng artiso thì nếu mà cái mùa chính của nó là khoảng 6 tháng, từ tháng 11 tới tháng 5, tháng 6 là hết mùa. Nhưng ngày xưa là đối với người Pháp người ta mang giống artiso ra đây thì chỉ có một loại thôi, nghĩa là bông màu tím dài. Nhưng mà vì sau này phát triển cái nguồn kinh tế lợi nhuận thì không có, do đó cái người mà khai thác đó người ta sẽ đem tiếp một cái giống nữa. Hiện nay cái giống trồng ở đây là quanh năm. Nếu mà người du lịch tới đây thì họ không nghĩ đây là cây artiso, chứ họ nghĩ đây là một cây hoa. Đối với truyền thống người Việt Nam thì artiso ngày xưa mà người Pháp trồng ở đây thì dân Việt Nam chỉ có nấu canh hầm giò artiso hoặc là người ta luộc người ta ăn. Để sau này vì cái điều kiện phát triển kinh tế thì người ta tận dụng những cái lá artiso để người ta có thể là nấu nước uống, và từ cái lá artiso người ta đã chế biến thành trà. Sau này tất cả những cái thành phần từ cây artiso, lá, bông, rễ, thân thì người dân sẽ tận dụng hết và khai thác trở thành cao. Thì đó là một cái loại thuốc mà áp dụng trong dược phẩm rất là nhiều. Artichokes contains more antioxidants than any other vegetable. It helps reduce body temperature, allegedly purifies the body, stimulates digestion, supposedly calms the mind, and is attributed to being able to purify the blood, fight aging, boost the immune system, and improve the skin. Artichokes can also be dried to make drinks and is available in tea bags. Artichoke tea has unique flavor and has become a popular daily drink for many people. Thường cây artiso là cứ một cây thì đúng ra và một bông chính, và nếu mà nó ở một cái khí hậu tốt mà phát triển mạnh thì có thể là 2 bông nhánh phụ. 2 nhánh phụ thì thực ra là nó nhỏ hơn cái bông chính. Thế cây này thì cái kích cỡ của bông như thế này thì đã gọi là to lớn nhất chưa? Chưa. Cái bông này thì loại trung bình thôi. Dạ. Có một cái loại nó to gần gấp đôi cái bông này là to nhất. Vâng. Thực ra là nếu là trong chính vụ
thì bông rất là lớn, nhưng mà thực ra bông lớn thì nó sẽ cứng, lớn thì nó đẹp và nặng ký, nhưng mà thực ra nó cứng cho nên người ta sẽ thu hoạch. Do đó cái bông cỡ này thì người ta thu hoạch tốt rồi. Và khi cái bông nó còn búp này, chứ còn bông mà nở ra thì nó đã bị già. So I just got one, and this baby flower bud is 1 week old and is still fresh. So we're gonna make many dishes from this one. Another one. Today, the artichoke has become one of Đà Lad's most popular products. Tourists coming here often buy artichoke product as gifts for their loved ones. Chef Hương went with me to Đà Lạt market to buy ingredients to make a range of different dishes from our artichokes. He also gave me an overview of Đà Lạt market. This is Đà Lad's main shopping area and is also regarded as the heart of Đà Lạt city. Right in front of the market is a monument of a local standing under a palm. Walking to the main section of the market, I saw many stores that sell artichoke. The price varies from $7 to $9 per kilo. Hương took me to the area where different kinds of dried foods are sold to buy some spices. Bà bán cho con khoảng chừng 50 gram tỏi, bột lạng, hành tím, hành lá, ngò, với ít cà chua, chanh. The beetle chewing woman rapidly wraps up the ingredients Hương ordered. Cảm ơn bà. There's a huge variety of goods available at Đà Lạt market. You can find anything from Lâm Đồng specialties like fresh vegetables to dried ingredients such as spring onions, shallots, and beans. According to Hương, if tourists want to buy gifts at the market, they should go to the market early to get the freshest produce, which have been transported from nearby farms. A unique thing about Đà Lạt market is that there are many different kinds of dried candied fruits. Tourists often can't resist the temptation to try the dried sweet potato, baby tomato, or persimmons. Đà Lạt nổi tiếng hồng khô mà em. Thôi em ở lại đây, em sẽ coi tất cả các loại mứt ở đây. Em đi về em mua một số gia vị để mình làm dùng cho món canh đá trưa nay. Vâng, em chào anh. There are more than 30 different kinds of dried candied fruits in Đà Lạt. Walking here, you can feel like you are in a never-ending world of different kinds of dried candy fruits. Each type is displayed in a very eye-catching and colorful way. No one can resist the fragrance of these items. So, besides beautiful flowers, Đà Lạt is also famous for its various kind of dried candy fruits, and it is produced all year round. So, going to a place like this, you can find various kind of dried candy fruits that you want to try. Dried candied fruit have been made in Đà Lạt for a long time. However, the trend only began to rapidly develop in the 1950s and 60s. The ingredients are a combination of goods from the local area and other regions. When talking about Đà Lạt dried candy fruits, most people will probably mention the sweet potato or strawberries. But the most famous dried fruit are the persimmon. Dried persimmon is considered Đà Lad's premium dried candied fruit.
So as part of the process, we visit a persimmon farm to find out what makes this dried fruit so delicious. It is now the persimmon season in Đà Lạt. Đà Lạt is also known as the land of persimmon, so I must definitely visit a persimmon village to see how farmers here harvest and make dry persimmon fruits. I went to Vin's farm, one of the most famous persimmon growers in Khe Sanh, Đà Lạt. Her family has more than 30 years experience making the dry fruit. It's persimmon season now. Persimmons are everywhere around her house. Chào cô ạ. Dạ. Cô ơi, cháu đi qua đây cháu thấy ở xung quanh đây trồng rất là nhiều hồng. Đây là hồng cô vừa mới hái ở dưới vườn lên à? Hồng vườn nhà cô mới hái. À thế ạ. Dạ. Cô ơi, cháu thấy trái hồng này rất là to và tươi, khác hẳn luôn so với hồng ở ngoài Bắc. Vườn nhà mình trồng có nhiều không hả cô? Cô trồng được cỡ 200 gốc. À vâng. Thế cô có thể cho cháu xem vườn hồng nhà mình được không ạ? Được. Để dạ. Cô đưa cháu đi hái. Dạ vâng ạ. Nowadays, less land has been allocated to growing persimmon due to the low returns. Besides persimmons, Vin's family has to grow coffee for additional incomes. Vin's persimmon garden isn't so big, but the trees are full of yellow big persimmons. Làm thế nào để biết được là như thế nào thì một trái hồng là đã già đủ hả cô? Nó vàng. Như nó vàng. Như mấy trái xanh thì nó còn non. Vâng. Nhưng mà cái cây này thì mình hái được gần hết rồi. Dạ. Thế hồng thì ra trái là từ tháng mấy đến tháng mấy ạ? Đầu tháng 7 âm lịch là đã có hồng rồi. Vâng. Mà mình phải chờ cho đến lúc cái trái hồng nó vàng thì mình mới thu hoạch. Dạ. Mình không có nên thu hoạch lúc xanh. Hồng như thế này trồng thì sau bao nhiêu lâu thì là có thể thu hoạch hái trái được ạ? Như cái cây hồng này ở nhà trồng cỡ là 30 năm. Hồi trước thì mình trồng với cái giống nó không có thích hợp với thị trường. Vâng. Thì mình có thể là mình đổi giống, là mình cắt những cái cây hồng khác mình ghép vô. Dạ. Like artichokes, persimmons were brought here by the French in the early 20th century, but they weren't planted on a large scale. Each family grew 2 to 3 trees in their garden. However, gradually, demand for persimmons grew and expanded outside of Đà Lạt. 80 to 90% of households in Đà Lạt grew persimmons. Local people used to harvest red persimmons to sell them fresh or dry them to make dried candied fruits. However, for the past 10 years, local farmers harvest persimmons when they just turn yellow to make crispy persimmon. Normally, persimmons are harvested by hand. People then carefully select the harvested persimmons. The bruised ones are usually chosen to make dried persimmon. The good ones are packaged to make crispy persimmon. Thế những trái mà ở trên rất là cao như thế kia thì mình thu hoạch kiểu gì ạ? Mình phải dùng cái xào. Rồi, để lấy cho cháu ăn thử nha. Cháu thấy thử không? Có một trái chín. Đây, cháu sẽ lấy. Rồi. There are two types of persimmons here, egg-sized persimmon and square persimmon. Egg-sized persimmons are crispy. We can eat them right away,
while square persimmon are saved to make dried persimmon candied fruits. Vân said it isn't difficult to make dried persimmon candied fruit. After harvesting the persimmons, we have to wash them carefully, dry them, and save them to ripen further. We cut the persimmon in half and dry them. It takes about a day. Every 30 minutes, we need to stir the persimmons. The coal must be inserted regularly to keep a moderate heat. Trước đây cách 30 năm á, thì ở nhà tôi trồng hồng lên và làm hồng khô. Làm hồng khô thì mình hồi trước đó là mình sấy theo kiểu hồng truyền thống, sấy lên, mình sấy trên lửa. Còn cái hồng công nghệ Nhật Bản thì mình chỉ treo với gió, gió nó làm khô trái hồng. The air-dried persimmons are the egg-sized ones. They are peeled and hooked. So this is a step in the process of making dry persimmon following the Japanese technology. First we have a hook and then we stick it to the persimmon like this and we hang it onto the hanger and let it dry naturally under the sun and the wind. Vân told me that unlike fresh egg-sized persimmons, dried persimmons have a unique flavor. The sweetness of the persimmons once dried makes them very chewy. However, due to the complexity of this new method, Vân isn't interested in expanding this method on a large scale. The majority of dried persimmons in the market are still persimmons dried using the traditional method. Thì một giây bao nhiêu lâu thì được hả cô? Cỡ 20 ngày. Thế khi nào thì nó teo đến đâu thì mình biết là được để mình lấy xuống hả? Mình cầm trái hồng mình bóp mà mình không thấy nước nữa là nó đã tới độ của nó, tới độ dẻo của nó. Dạ. Nó sẽ chuyển qua màu đỏ. Vâng. Although I didn't have a chance to try the dried persimmon, I hope that in the near future, this product will become better known. People like Vân deserve to be recognized because they are working hard to create a brand name for this local specialty. The French proved very successful with many of the fruit and vegetables they brought to Đà Lạt. Together with artichokes and persimmons, Đà Lạt is also famous for the strawberry. Strawberries were apparently only brought to Đà Lạt in the 1940s. The local environment seemed ideal for growing the popular berries, and Đà Lạt has been regarded as key strawberry producer since then. Originating from Europe, strawberry was successfully brought and grown in Đà Lạt, and very quickly it became a new local specialty. Chị ơi, em được biết là dâu nhà mình là trồng theo phương pháp thủy canh đúng không ạ? Vậy thì cái phương pháp này nó khác với cả những cách trồng khác từ trước là như thế nào ạ? Với phương pháp trồng thủy canh thì nó khác biệt với những cái phương pháp lúc trước người nông dân ở đây họ trồng. Thứ nhất đó là cái giống là mình được nhập trực tiếp từ bên Pháp về, không bị biến đổi gen. Thứ hai là cái nguồn nước đó là nguồn nước sạch hoàn toàn và đã được kiểm nghiệm. Thứ ba đó là giá thể là và phân bón cũng đều là sản xuất rất là sạch, cho nên nó sạch từ khâu giống cho tới phân bón, giá thể sơ dừa và nguồn nước. Thế thì dâu này mình trồng là từ tháng mấy đến tháng mấy ạ? Dâu là một loại cây trồng có quanh năm, nhưng mà tuổi thọ của nó trung bình là chỉ từ 1 cho tới 1 năm rưỡi. Khi mà mình bắt đầu gieo cây á, thì khoảng tầm 3 tuần. Trong vòng 3 tuần là mình sẽ có trái. Chị ơi, thế dâu này thì mình bắt đầu gieo là từ tháng mấy ạ? Mùa mà tạo điều kiện thuận lợi nhất để gieo trồng cây đó là mùa xuân, cụ thể là vào tháng 1. Tại vì thời tiết lúc đấy
rất là tốt để cho cây mình nó phát triển nhanh hơn. Đà Lạt has about 117 hectares growing strawberries, with varieties that have originated from France, the US, New Zealand, or Japan. Strawberries are a healthy fruit and are known to contain vitamins A, B1, B2, and especially vitamin C. Thế thì từ dâu như vậy thì mình làm được những món ăn gì ạ? Có rất nhiều món ăn được chế biến từ quả dâu, chẳng hạn như là món salad dâu nè, xiên tố dâu, mít rau. Có quả nào không chị? I guess that everybody will be like me at the moment. Before coming here, I was very curious about how the strawberries were grown, which season they harvest the fruits. After talking to Duyên, I also knew that there are several strawberry gardens open to tourists. Khá ngọt không chua như em tưởng. With these ripened strawberries that I just picked at the garden, I'm wondering what dishes Hương will make for our dinner. While I was learning more about Đà Lạt fruits, Hương has already finished his artichoke menu. The first dish he made is artichoke soup, stew with trotter. Artichoke soup stewed with trotters is a simple dish, but really delicious. It's considered a natural medicine, which is good for liver, gallbladder, digestive system, and circulation. Chào Linh An. Anh đang làm món gì đó? Anh đang làm gì đó? Món chả atiso với chả giò atiso nữa là xong em. Dạ, em có một ít dâu thì mình có thể làm được món gì từ dâu em không nghĩ mà là anh? dâu là tuyệt vời nhất, là mình sẽ làm món salad trộn. Dạ. Dâu trộn. Dạ. Vậy mình bắt đầu làm nha anh. Rồi, ok. Dạ. Sức khỏe. So I had an amazing experience this morning in the artichoke garden, and now I'm enjoying so many different delicious dishes made from artichoke. And thank you very much for showing me around and cooking these delicious dishes. Today, I decided to visit Thiền Viện Trúc Lâm, or Trúc Lâm Monastery near Tuyền Lâm Lake. It is one of the most famous temples in the country,
and is a huge tourist attraction. I always feel at peace when I visit a temple, especially here at Chuklam Monastery, and although I couldn't stay long and walk around, it was worth every moment I was there. With its all-year-round cool temperature, Đà Lạt provides the perfect condition to grow vegetables, and it is actually the biggest vegetable hub in Vietnam. Đà Lạt might be one of the country's most famous tourist cities, but it is also well known for its vegetables. Đà Lat's vegetables are highly rated in Vietnam, and its temperate climate means it produces a variety rarely found in other parts of the country. Đà Lạt được mệnh danh là vương quốc của rau củ. Từ đó mình áp dụng vào tất cả những món ăn chay để mang lại lợi ích sức khỏe cho người sử dụng. Đà Lạt is full of vegetarian restaurants, offering different kinds of dishes made from local vegetables. Our two chefs from thực vegetarian restaurant, which is located not very far from Chuklam Monastery, are very excellent in using farm produce. Trong đó có những món nổi bật của Đà Lạt như bông cải xanh, khoai tây, cà rốt, rau bó xôi, rau củ quả. Cái hàm lượng protein, hàm lượng vi lượng nó còn tốt hơn tất cả những thịt của động vật như thịt bò, cá và thịt heo, thịt lợn. Hầu như thực khách đến với Đà Lạt thì dường như người ta thích về rau củ quả. My favorites are vegetable curry and bell peppers stuffed with mushrooms. Anyone who thinks vegetarian food is bland should try vegetarian food here. They might change their minds. So you can see, just from bell pepper, pineapple, tomato, lettuce, we can create so many different dishes, very beautiful, colorful, but still nutritious. Flowers, fruits, vegetables are the trademark products of Đà Lạt, and cuisine made from these specialties is the sweet treat Đà Lạt has to offer to keep tourists coming back. I hope you have enjoyed the show, and see you next time. Hello and welcome to Fine Cuisine. My name is Thúy. Chua.